Đây là máy cắt xả, máy cắt xả được chế bằng máy khoan cầm tay. Xem nha, máy khoan đây. Rất là ngọt. Đây, rất là ngọt, rất là đều, thấy không? Ở công sắt rất là nhiều, thật nhẹ. Rất là gọn đấy. Các bạn coi. Cho bạn coi. Không có lo gì cả, còn xe sữa. Số thứ cắt chúng ta có thể chế cái ống này để mình cắt bằng tay rồi